Xin chào các bạn, chào mừng đến với Hổ Rừng Review Sinh Tồn. Nhớ like, đăng ký và theo dõi kênh để ủng hộ mình nhé. Và bây giờ, mời bạn theo dõi tập phim về sự tệ bạc của chế độ đa thê ở Iran. Một người đàn ông Iran ra ngoài làm thuê, nhưng lại dẫn về một người phụ nữ khác. Chứng kiến cảnh tượng trước mắt, người vợ bật khóc nức nở. Không ngờ ngày đêm mong chờ, lại nhận về kết cục như thế này. Trong suốt quá trình đó, người vợ cố gắng đuổi người phụ nữ kia đi, nhưng bị chính chồng mình ngăn cản. Hai bên thậm chí còn xảy ra xô xát. Người chồng tự tay xô ngã người vợ đang mang thai. Người ta thường nói đàn ông sợ chọn sai nghề, phụ nữ sợ lấy nhầm chồng. Thế nhưng bi kịch này lại thực sự xảy ra trong một gia đình du mục Iran. Nơi đây nằm sâu trong vùng núi Iran. Sáng sớm, Fatima đã thức dậy. Họ đã sống ở đây được vài tháng. Cuộc sống hàng ngày chủ yếu dựa vào chăn thả gia súc. Vài ngày trước, người chồng ra ngoài làm thuê, để lại hai đứa con cho Fatima chăm sóc. Dù đang mang thai, cô vẫn không được nghỉ ngơi. Một ngày bận rộn lại bắt đầu. Lúc này, cậu con trai Kayla đang chơi bên cạnh, còn cô con gái Tami thì không ngừng khóc lóc, khao khát nhận được sự quan tâm của mẹ. Nhưng Fatima đang bận dọn dẹp nhà cửa, hoàn toàn không có thời gian. Không lâu sau đó, có lẽ vì mệt, đứa bé tạm thời ngừng khóc. Trẻ con có lẽ là như vậy, khóc quấy rồi lại cần được dỗ dành. Sau khi làm xong công việc trong tay, Fatima mới có thời gian chăm sóc con gái. Nếu bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để chúng mình biết cảm nhận của bạn nhé. Nhớ nhấn nút yêu thích để ủng hộ và đừng quên theo dõi kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Đối với những người phụ nữ du mục Iran, cuộc sống của họ vô cùng giản đơn, ngày ngày chỉ xoay quanh con cái và việc nhà. Có lẽ với một số người, cuộc sống một nửa là cơm áo gạo tiền, một nửa còn lại là thơ mộng và những miền xa. Nhưng với những người phụ nữ sống tại Iran, cuộc sống của họ chỉ xoay quanh cơm áo gạo tiền, suốt ngày bôn ba vất vả để mưu sinh. Lúc này, nhờ có chút đồ ăn, cô con gái Tami cũng không còn quấy khóc nữa. Hôm nay đã là ngày thứ 5 chồng vắng nhà. Fatima bảo con trai đi lấy điện thoại để liên lạc với chồng, xem khi nào anh ấy có thể về. Dù sao thì bọn trẻ cũng đã rất nhớ cha. Sau khi gọi điện nhiều lần, điện thoại của chồng vẫn luôn trong tình trạng tắt máy. Điều này khiến Fatima bắt đầu lo lắng. Bình thường điện thoại của chồng rất hiếm khi tắt máy. Lúc này cô chỉ biết lặng lẽ cầu nguyện trong lòng, mong chồng có thể sớm trở về. Sau khi đặt điện thoại xuống, Fatima chuẩn bị pha trà sáng cho các con. Do nơi đây vô cùng khan hiếm nước, nên dụng cụ pha trà chỉ được rửa qua loa. Mọi thứ đều gói gọn trong những gì mình có. So với những người du mục khác, điều kiện sinh hoạt của Fatima vẫn được xem là tạm ổn. Gia đình đã dùng đến bếp ga, không còn phải lo chuyện chặt củi. Thế nhưng phần lớn những người du mục khác vẫn phải dùng củi khô. Dù là vậy, môi trường sống của Fatima cũng không hề tốt. Chỉ cần nhìn qua cũng có thể thấy ngôi nhà mà cả gia đình sinh sống được dựng lên từ ga trải giường và bạt nhựa. Chỉ cần trải tấm thảm xuống đất là đã trở thành mái nhà của họ. Thậm chí đến cả một cánh cửa cũng không có. Trong lúc Fatima bận rộn, cô con gái Tami vẫn phụ giúp mẹ. Dù mới hơn 3 tuổi, nhưng lại rất ngoan ngoãn và hiểu chuyện. Những ai từng tìm hiểu về ẩm thực Iran đều biết, họ đặc biệt thích uống trà đen. Nhưng cách uống trà lại có phần khác biệt. Mỗi lần đều chuẩn bị sẵn vài viên đường, ngậm đường trong miệng trước, rồi mới uống trà. Nhân lúc đang uống trà, Fatima lại gọi điện cho chồng. Nhưng điện thoại vẫn trong tình trạng tắt máy. Có lẽ trong lòng đã linh cảm được điều gì đó. Lúc này cô không kìm được mà bật khóc. Nhưng trước mặt các con, cô lại buộc phải giả vờ mạnh mẽ, không muốn để bọn trẻ nhìn thấy.
Sao lại khóc thế? Lùi lại 30 bước rồi. Tôi có thể đang quá nghiêm trọng. Lúc này, đối với Fatima mà nói chỉ có làm cho bản thân thật bận rộn, mới không nghĩ đến những chuyện phiền lòng đó. Do sống lâu năm giữa núi rừng, họ cần phải tích trữ một lượng lớn nước. Chiếc thùng màu xanh ở đằng xa kia chính là nguồn nước sinh hoạt của cả gia đình Fatima, ngay cả nước cho gia súc cũng lấy từ đó. Thông thường cứ khoảng 10 ngày, họ lại phải chở nước từ bên ngoài về. So với cuộc sống của họ, môi trường sống của chúng ta thật sự tốt hơn rất nhiều. Sau một ngày dài chờ đợi, vẫn không thấy chồng quay về. Thấy trời đã sắp tối hẳn, Fatima chỉ có thể một mình lùa đàn cừu về chuồng. Hơn chục con cừu này chính là toàn bộ tài sản của họ. Thế nhưng, một con cừu ở địa phương chỉ bán được hơn 1 triệu đồng. Các giống cừu khác nhau, thì lượng thịt cũng khác nhau, vì thế giá cả cũng chênh lệch rất lớn. Cộng thêm sự khác biệt về khu vực, giá bán cũng sẽ không giống nhau. Chuồng cừu ở phía không xa kia cũng do chính họ tự tay dựng lên, để đề phòng sói đến ăn thịt cừu. Ban đêm nhất định phải nhốt chúng lại. Tuy trông có vẻ đơn sơ, nhưng cũng đủ để ngăn động vật tấn công vào ban đêm. Sau khi làm xong tất cả những việc này, Fatima vẫn phải nấu ăn cho các con. Thế nhưng nguồn chiếu sáng của họ chỉ là chiếc đèn ga này. Dù cũng có thiết bị năng lượng mặt trời, nhưng vẫn không đủ để duy trì sinh hoạt hàng ngày. Ngay lúc này đây, Fatima vẫn không yên tâm về chồng. Cô lại bảo con trai Kayla mang điện thoại tới tiếp tục liên lạc. Đáng tiếc kết quả vẫn không thay đổi, điện thoại vẫn tiếp tục trong tình trạng tắt máy. Lúc này Fatima trông có phần thất vọng. Nhưng hai đứa trẻ vẫn chưa ăn cơm, cô hoàn toàn không có thời gian nghĩ đến những chuyện khác. Để cải thiện bữa ăn một chút, Fatima còn chuẩn bị thêm dưa gang. Chỉ sau vài phút ngắn ngủi, bữa tối của cả gia đình đã được chuẩn bị xong. Một đĩa cơm, một phần dưa gang, cùng với vài chiếc bánh dẹt nướng. Dù nhìn có phần đơn sơ, nhưng so với những gia đình du mục khác, điều kiện sinh hoạt của Fatima đã được xem là khá tốt. Hơn nữa, chế độ ăn của người Iran chủ yếu theo Halal, cộng thêm ảnh hưởng của văn hóa tôn giáo địa phương, nên ẩm thực thực tế rất đơn điệu. Và còn đề cao việc không tích trữ thức ăn, ăn không quá no. Sau khi bọn trẻ ăn xong, Fatima vẫn không được nghỉ ngơi. Cô lại phải đi kiểm tra đàn cừu, để đề phòng ban đêm có sói đến bắt cừu. Dù sao đó cũng là toàn bộ tài sản của họ. Sau khi hoàn tất mọi công việc, Fatima cuối cùng cũng có thể ngủ một giấc yên ổn. Một đêm cứ thế lặng lẽ trôi qua. Sáng sớm hôm sau, Tammy khóc đòi tìm bố. Trong bất lực, Fatima lại gọi điện cho chồng. Nhưng đáng tiếc vẫn như ngày hôm qua, điện thoại của chồng vẫn tiếp tục tắt máy. Điều đó khiến cô không khỏi chạnh lòng. Sau khi đặt điện thoại xuống, Fatima lại bắt đầu một ngày bận rộn mới. Đối với những người phụ nữ du mục Iran, cuộc sống của họ vô cùng đơn điệu. Ngày ngày giặt giũ, nấu nướng và trông nom con cái. Hơn nữa họ còn vô cùng chịu thương chịu khó. Khi đang chăm sóc các con, Fatima bỗng nghe thấy tiếng xe từ bên ngoài. Khi nhìn thấy chiếc xe của chồng, Fatima lập tức tâm trạng cũng tốt lên rõ rệt. Chỉ cần nhìn qua cũng có thể thấy điều kiện gia đình của Fatima quả thực không tệ. Trong nhà thậm chí còn có một chiếc xe con. Thế nhưng ngay khi Fatima còn đang vui mừng,
Từ trên xe bước xuống một cô gái trẻ, đối mặt với người phụ nữ trước mắt. Fatima không ngừng chất vấn chồng mình, nhưng đáng tiếc là cô không nhận được bất kỳ câu trả lời rõ ràng. Lúc này, cô ta mơ hồ cảm thấy có điều gì đó không ổn, cảm xúc cũng ngày càng trở nên kích động. Giữa hai người thậm chí còn xảy ra xô xát. Trong quá trình cãi vã, Fatima bị chồng đẩy ngã xuống đất. Người phụ nữ đứng bên cạnh lại thờ ơ đứng nhìn, trông chẳng khác nào đang xem một trò cười. Hóa ra người chồng đã chuẩn bị cưới người vợ thứ hai. Tại Iran, chế độ đa thê thực sự tồn tại. Luật gia đình Iran quy định, mỗi người đàn ông tối đa có thể cưới 4 người vợ. Nhưng có một điều kiện rất quan trọng, đó là phải có sự đồng ý của người vợ. Thế nhưng chồng của Fatima, trong lúc cô hoàn toàn không hay biết, đã dẫn một người phụ nữ về nhà. Điều đó khiến Fatima hoàn toàn không thể chấp nhận được. Không còn cách nào khác. Thật sự là vậy. Trong suốt quá trình cãi vã, không khó để nhận ra, người chồng rõ ràng thiên vị người phụ nữ này. Trong lúc đó, Fatima liên tục chất vấn cô ta, chẳng lẽ cô không biết anh ta đã có vợ rồi sao? Thế nhưng trước sự chất vấn của Fatima, người phụ nữ kia không những không thấy xấu hổ, mà ngược lại còn trách Fatima là kém cỏi. Lúc này, cảm xúc của Fatima càng trở nên kích động hơn. Cô nói rõ ràng với chồng mình rằng, nếu anh ta nhất quyết muốn giữ người phụ nữ này lại, thì cô sẽ dẫn các con rời đi. Đi rồi. Lớn lên rồi, con người cũng già đi. Tôi thật sự chẳng còn gì nữa. Tôi thật sự không làm gì sai cả. Trong quá trình cãi vã, người chồng cố gắng mang đứa trẻ đi, nhưng Tammy và Kayla không muốn rời đi. Có lẽ Fatima đã bị hoảng sợ. Hai đứa trẻ liên tục khóc nức nở, nhìn cảnh tượng trước mắt. Người chồng không những không hề cảm thấy áy náy, mà còn kiên quyết muốn giữ người phụ nữ kia lại. Sau khi hai người cãi vã một hồi, người chồng lựa chọn rời đi cùng người phụ nữ đó. Ngay khi hai người chuẩn bị lên xe rời đi, Fatima bước lên gọi chồng lại. Cô lấy đi thẻ ngân hàng của anh ta, dù sao thì mọi chuyện cũng đã đi đến mức này, cũng không còn khả năng cứu vãn trái tim của chồng nữa, nhưng hai đứa con trong nhà vẫn cần được chăm sóc, không thể không có tiền. Sau khi lấy thẻ ngân hàng, Fatima quay trở về nhà và nói với chồng rằng sau này đừng bao giờ quay lại nữa. Sau khi người chồng rời đi, Fatima ngồi bệt xuống đất, bất lực òa khóc. Cô không ngờ chồng mình lại đối xử với cô như vậy, càng không biết sau này phải sống tiếp ra sao.